bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc cái móc khóa ít con như thế này ha các bạn. Rất là dễ thương luôn. Các bạn có thể là tận dụng để làm móc khóa như thế này, hoặc là túi tỏi, hoặc là những cái mặt cắt để chúng ta trang trí vào nón, hoặc là túi xách, hoặc là giày dép ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu ít con này nha. Nếu mà các bạn yêu thích á, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều và bây giờ chúng ta sẽ cùng móc cái mẫu ít con này nha. Với mẫu móc khóa ít con này các bạn thì mình sẽ chuẩn bị len sợi tự do ha, và các bạn tùy size mà các bạn có thể là móc cái kim nó to hay nhỏ gì đó tùy theo cái loại len sợi mà các bạn móc ha. Ví dụ như là màu xanh lá cây này nè thì mình sử dụng cái kim là 2.5mm cho cái size len là 2mm. Mình dùng len Micoton cuộn 125g á các bạn. Còn cái màu xanh mạ này nè, màu xanh bơ nhạt này nè thì mình sử dụng kim là 2.0mm ha, và mình phối màu trắng này là mình phối của len Micoton nè, màu số 3. Còn cái màu xanh bơ nhạt này thì mình phối cái màu của Miêu Hàn màu số 32 ha các bạn. Các bạn chuẩn bị cho mình một cái khoen móc khóa nếu mà các bạn xài cái này ha, hoặc là các bạn có thể là nếu mà không có cái móc khóa này nè, các bạn có thể là móc một đoạn dây xích đó, rồi cái mình làm cái vòng tròn, cái mình treo vô cái chìa khóa cũng được nữa ha, không có cần thiết là cái này. Rồi các bạn chuẩn bị thêm cho mình kim khâu len, kéo cắt len với lại 2 cái hạt mắt. Thì hạt mắt đó các bạn có thể là dùng hạt mắt nhựa như thế, size 8mm, hoặc là hạt cườm nhỏ như thế này nè. Rồi các bạn sẽ lấy cái màu của cái phần bụng ra ha. Ở đây là mình sẽ sử dụng màu trắng nè. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn. Các bạn sẽ đưa kim móc vào vòng tròn này, dùng cái đầu nhọn nè kéo cái này qua, xong móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Rồi như vậy là chúng ta đã tạo được cái vòng tròn. Các bạn quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái vòng tròn, kéo len qua bằng độ cao của 2 mũi móc xích trước đó. Kéo lần thứ nhất, quấn len, đâm kim vào vòng tròn, kéo len qua, kéo lần thứ hai ha, quấn len, đâm kim vào vòng tròn, kéo len qua. Như vậy là chúng ta đã kéo được 3 lần rồi. Các bạn sẽ kéo qua hết những cái vòng len trên kim như thế này luôn. Sau đó các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích. Rồi tiếp tục các bạn sẽ tạo cho mình tổng cộng là 7 mũi hạt bắp ha. Ở đây là được 1 mũi rồi nè, chúng ta sẽ tiến hành làm 6 mũi nữa. Các bạn quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào vòng tròn, kéo len 1 2 3. Rồi chúng ta kéo được 3 lần rồi. Các bạn sẽ kéo qua hết những cái vòng len trên kim như thế này luôn. Sau đó là các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích, rồi lặp lại tương tự những cái hạt bắp tiếp theo cho đủ là 7 hạt bắp. Rồi các bạn móc như thế đến cuối hàng luôn ha. Đã móc tới cái hạt bắp thứ 7 rồi nè các bạn, và hạt bắp cuối cùng các bạn cũng sẽ móc lên 2 mũi móc xích cho mình nha. Sau đó là các bạn sẽ kéo cái vòng tròn này cho nó khít lại, và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên, chân móc hạt bắp đầu tiên á các bạn. Rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích đi, kéo và cắt len nha. Rồi các bạn sẽ lấy cái len màu thứ hai cho mình. Ở cái phần con ếch thì các bạn sẽ lấy màu xanh ha, các loại màu xanh cũng đều được á cho nó dễ thương. Rồi bây giờ các bạn sẽ đâm kim cho mình vào cái dây ở chỗ mình trượt mũi nè. Các bạn sẽ nẹp cái phần màu xanh này vô, móc lên một mũi móc xích. Các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi móc đơn cùng một dây này. 1 2 3. Rồi bây giờ các bạn sẽ kéo cái cọng màu xanh này cho nó bằng lại ha. Rồi các bạn sẽ nẹp cái cọng màu trắng này vô trong cái dây kế bên. Rồi ở cái dây kế bên này các bạn cũng sẽ móc cho mình 3 mũi móc đơn cùng một dây. Cái dây mà 2 mũi móc xích mà chúng ta gây nên ở cái hàng trước đó đó các bạn. Ở cái dây thứ 3 các bạn sẽ móc vào đây 4 mũi móc kép cùng một chân. 1
2 3 4. Ở cái dây thứ tư các bạn cũng sẽ móc 4 mũi móc kép cùng một chân. 1 2 3 4. Ở cái dây thứ năm các bạn cũng sẽ móc 4 mũi móc kép cùng một chân. 1 2 3 4. Rồi bây giờ ở hai cái dây còn lại, mỗi dây các bạn sẽ móc 3 mũi móc đơn cùng một dây. Dây cuối cùng. Vậy là chúng ta đã xong cái hàng móc thứ hai. Các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên của cái chân mũi móc đơn nè. Các bạn sẽ kết hàng. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên hàng móc thứ ba với một mũi móc xích. Các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên một mũi móc đơn. Chân móc thứ hai các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. 3 chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc mỗi chân là 2 mũi nửa kép. Chân thứ nhất, chân thứ hai, chân thứ ba, đã móc xong 3 chân với mỗi chân là 2 mũi nửa kép. Rồi cái chân kế bên các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. 2 chân móc kế tiếp mỗi chân là 1 mũi móc đơn. Chân móc bên cạnh này các bạn sẽ móc 1 mũi trượt. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành tạo cái tay ếch nha các bạn. Chân móc kế bên chân móc mũi trượt nè, các bạn sẽ móc 6 mũi móc đơn cùng một chân. 1 2 3 4 5 6. Kế bên 6 mũi móc kép này nè, các bạn sẽ móc cho mình một mũi dời, mũi trượt đó các bạn. Các bạn sẽ móc 2 chân móc tiếp theo, mỗi chân một mũi móc đơn. Chân móc kế bên này các bạn sẽ móc một mũi dời. Và chúng ta sẽ tiến hành tạo cái lỗ tai thứ hai ở kế bên cái mũi dời này. Các bạn sẽ móc cho mình 6 mũi móc kép cùng một chân. 2 3 4 5 6. Chúng ta đã móc xong cái lỗ tai thì chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc kế bên. 2 chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc mỗi chân một mũi móc đơn. Chân móc kế bên các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. 3 chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc mỗi chân là 2 mũi nửa kép. 1 2. Hoàn thành 2 mũi nửa kép. Tới chân kế tiếp các bạn lại móc 2 mũi nửa kép. Chân còn lại này 2 mũi nửa kép. Là chúng ta đã móc đủ 3 chân ha. Rồi, 2 chân móc cuối cùng các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn. Các bạn sẽ móc cho mình 2 miếng như thế này ha, để chúng ta gáp lại. Và cái miếng thứ nhất thì các bạn sẽ giấu len luôn. Rồi cái này miếng thứ hai thì các bạn sẽ cắt ra một cái đoạn len dài cho mình nha.
Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách giấu len. Ở cái đầu tiên á, các bạn cũng sẽ cắt ra, nhưng mà mình cắt ngắn thôi, không có cắt dài như thế này. Tới cái chỗ cuối thì các bạn sẽ làm như thế này ha. Các bạn sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh của cái chân móc đầu tiên, các bạn kéo cái len này qua, rồi sau đó chúng ta sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh của cái chân móc cuối cùng nè. Đó, rồi chúng ta đã tạo được một cái chân móc giả trên này nè. Các bạn muốn giữ vững hơn á, các bạn sẽ đâm kim vào cái phần dưới này nè, đây cái chân móc này nè. Đó, rồi các bạn sẽ kéo nó, và nó khít lại rồi đó các bạn. Rồi các bạn sẽ đâm kim qua đây, nó giống như là cái mũi dời á, mà chúng ta sẽ ẩn nó như thế ha. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành. Ở cái miếng thứ nhất á, các bạn sẽ giấu len, rồi các bạn sẽ cắt len luôn nha. Còn cái miếng này nè, để một lát nữa cái mình sẽ gáp nó lại ha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ trang trí cái đi. Rồi các bạn cắt cái chỗ này, rồi cắt cái chỗ này luôn. Các bạn lấy cái len hoặc chỉ gì cũng được ha. Len thì các bạn lấy 2 cọng nhỏ như thế này nè, rồi các bạn sẽ khâu nè. Đây chúng ta sẽ khâu vào cái đây cái khoảng giữa nè các bạn, 4 chân kép giữa nè, các bạn sẽ khâu ở trên này ha. Đó nè, trước khi khâu á, các bạn sẽ tạo cái nút thắt ở dưới đây cho mình ha, giống như là kim chỉ may á. Các bạn tạo nút thắt ở dưới đó, rồi các bạn sẽ kéo cái len này qua, sau đó là các bạn sẽ đưa cái kim qua bên cái chân kép bên đây. Rồi bây giờ các bạn sẽ đâm kim qua ở giữa nha. Rồi các bạn thấy nè, tạo cái này ha, rồi các bạn đâm kim xuống. Rồi như vậy là chúng ta đã tạo xong cái miệng rồi đó. Bạn nào dán cái phần ấy thì khỏe hơn ha, dán cái phần mắt thì khỏe hơn. Còn mình ở đây nè, mình làm cái này nó hơi nhỏ các bạn, cho nên là mình phải làm cái con mắt nó nhỏ, hoặc là các bạn có thể là thêu mắt ha. Bạn nào mà gành thêu thì các bạn sẽ thêu, rồi chúng ta sẽ canh chỉnh nó lại. Đó, rồi mình sẽ lấy cái kim chỉ may nha, bỏ cái xỏ này qua, kéo len qua, kéo cái chỉ qua. Rồi rồi cái này cái mình cắt, cái mình làm cái con mắt còn lại qua bên đây. Các bạn sẽ để nó qua. Đó các bạn, dễ thương ha. Rồi bây giờ chúng ta cũng sẽ giấu cái phần chỉ này. Rồi chúng ta cắt chỉ nha. Bạn nào dán thì cứ bắn keo ở chỗ 2 cái lỗ tai bên đây nè, cái rồi chúng ta sẽ dán. Rồi bây giờ các bạn sẽ gáp 2 cái mảnh này lại cho mình nè. Rồi chúng ta sẽ để nó ở ngay chân cái đây cái phần nửa chân ở phía dưới nè, chứ nửa chân ở phía trên nè các bạn. Đây cái chân giả của mình ở phía trên nè. Đó, rồi các bạn sẽ kéo cái len này qua.
Tiếp tục nửa chân ở phía dưới, nửa chân ở phía trên. Rồi tiếp tục. Cái này các bạn có thể là làm cái túi tỏi cho bé cũng được nữa. Túi tỏi cho bé thì các bạn sẽ móc cái size kim to hơn đi, móc size kim 3mm đó, để cho cái túi nó to lên nha. Rồi các bạn cũng sẽ ghép này, rồi xong cái mình làm cái dây dài. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục làm phía trên nè. Cái này kiểu như là mình gáp nó thiếu một mũi á các bạn. Vì bây giờ mình ấy ở trên đây cho nó đúng luôn nè. Rồi xong ở trên đây các bạn sẽ làm. Đó, gáp cái phần lỗ tai luôn nha. Các bạn cứ gáp vòng tròn như vậy cho tới cái phía bên đây luôn nha các bạn. Mình còn một cái chân móc cuối cùng nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ làm cái chân cuối cùng này, và các bạn sẽ giấu len luôn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đưa len đi vòng vòng đi. Rồi các bạn cắt len. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ gắn vô cái móc khóa nữa là xong ha. Đây các bạn cứ xỏ ở cái ở phía giữa các bạn nè, coi cái chân nào cái các bạn cứ xỏ qua, rồi chúng ta sẽ bóp nó lại ha. Đã bóp lại cho nó chắc chắn rồi nè các bạn. Chúng ta làm hai mặt như thế này rất là dễ thương ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc khóa ếch con này ha. Nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu móc khóa ếch con này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.